Chào các bạn đã đến với kênh Thanh Cooking. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn mình là cái món nấm bào ngư mình kho khô nha các bạn ha. Mình thấy các bạn thấy những cái nấm nè, những cái nấm nhỏ nhỏ vậy nè các bạn, ăn nó rất là ngon nha, nó vừa mềm ha, nó dai ha, ăn nó giống như thịt gà như các bạn, ngọt nữa. Bạn thấy không, rất hấp dẫn luôn, ăn với cơm rất là bắt luôn đó các bạn. Tôi chia sẻ với các bạn cái món này ha, ăn rất là ngon. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào, muốn biết Thanh Cooking làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng Thanh nha. Mời các bạn, mình sẽ quay một vòng cho các bạn xem coi cái món này nó như hấp dẫn ha. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là nấm bào ngư mình kho khô ha. Trước tiên thì mình sẽ có đây là 200g nấm bào ngư nè các bạn. Cái này thì mình lựa cái nấm bào ngư xám ha, thì là nó xám xám như thế này nè. Các bạn kho thì các bạn lựa những cái nấm mà nó nhỏ nhỏ như thế này nè, các bạn kho nó sẽ ngon hơn ha. Tiếp theo gia vị thì mình sẽ có đây là đường nha các bạn ha. Đây là bột ngọt ha. Và tiếp theo đây sẽ là muối nè, tương ớt. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là tương cà. Đây sẽ là một ít nước tương nha các bạn. Cuối cùng thì mình sẽ có đây là một ít nước lọc nè, để một lát nữa mình kho cho nó chế vô mình làm cái nước sốt đó các bạn, cho nó ngon ha. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là hành nha. Mình sẽ sử dụng đây là 2 nhánh hành các bạn, lại một ít lá hành nè, một trái ớt ha. Ớt này thì mình chỉ để trang trí thôi. Các bạn nào mà thuần chay không có ăn hành với tỏi thì mình sẽ thay thế bằng hành bơ rô nha. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Trước tiên thì nấm các bạn sẽ sơ chế trước nha. Nấm này thì mình mua về thì mình cắt cái chân nấm già bỏ nha các bạn. Cái này mình đã cắt chân nấm già bỏ rồi, những cái chân cứng mình đã cắt hết rồi nè. Các bạn ngâm với lại nước muối cho mình 10 đến 15 phút nha các bạn, cho mình rửa sạch tất cả các bụi bẩn với lại tạp chất nó bám vô trong nấm của mình đó ha. Các bạn, rồi các bạn vớt ra để cho ráo nha. Tiếp theo thì hành thì chúng ta sẽ cắt cái phần gốc này nè các bạn, để mình khử mình kho trước nó sẽ thơm ha. Thì các bạn để đập dập như thế này, cắt bây giờ làm đâu rồi các bạn băm nhuyễn nó luôn nha. Mình sẽ băm nhuyễn đó. Các bạn đến với cái này thì các bạn sẽ băm thiệt nhuyễn như thế này nè các bạn, mình khử cho nó thơm nha. Mình sẽ lấy riêng. Cái phần hành này hành lá này nè còn lại thì các bạn cũng sẽ xắt cho nó nhỏ ra luôn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ pha nước sốt nha các bạn. Tiếp theo thì cái phần nước sốt đó thì chúng ta sẽ trước tiên thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng đường nha. Mình sẽ sử dụng cái muỗng này nè các bạn. Bột ngọt thì mình sẽ cho 1/3 muỗng cà phê ha. Đó.
các bạn sẽ sử dụng 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cho là muối nha các bạn. Mình sẽ sử dụng nửa muỗng muối với lại cái muỗng súp cái muỗng đó. Thì kế tiếp thì mình sẽ cho đó là tương cà. Thì các bạn sẽ sử dụng 2 muỗng tương cà nha. Tương cà với lại tương ớt thì các bạn sẽ sử dụng tỷ lệ 1:1 nha. Mà các bạn muốn cái màu mà đỏ hơn á thì đó, tiếp theo mình sẽ sử dụng tương ớt đó các bạn. Mình cũng sử dụng 2 muỗng luôn. Các bạn mà muốn cái màu mà cái thức ăn của mình kho nó đỏ hơn, nó đẹp hơn thì các bạn sẽ sử dụng cái tương cà nó nhiều hơn nha. Thì kế tiếp nữa thì mình sẽ sử dụng nước tương các bạn. Mình sẽ sử dụng nữa là 3 muỗng nước tương. Thì kế tiếp thì mình sẽ cho nước lọc vào các bạn. Mình sẽ lấy cái muỗng canh mình múc ha, mình sẽ lường đó là 3 muỗng canh nước lọc. Thì các bạn sẽ cho vô thì các bạn sẽ quậy cho nó tan tất cả các gia vị đó ra nha các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ đem đi kho nha. Thì các bạn sẽ bắt một cái chảo lên bếp ha, để cho chảo nóng thì các bạn sẽ cho dầu vô. Các bạn để cho dầu mình nó nóng ha, thì các bạn sẽ cho cái phần róc hành này vô nè các bạn. Cho hết cái phần róc hành vô ha. Nấm các bạn cho vô trước nha, để chúng ta xào nấm sơ cho nó chín nha các bạn. Tại vì cái phần nấm của mình nó ra nước á ha, cho nên chúng ta sẽ xào chơi một cái. Các bạn xào chơi nấm thì xong á. Các bạn xào nấm được 3 phút rồi ha, cho nó sệt xuống bớt gì nè các bạn. Rồi giờ mình sẽ cho cái phần cái nước sốt của mình đó làm nãy giờ ha, mình sẽ cho dưới nó vô các bạn. Thì các bạn kho như thế này nè, cho cái phần nước á, của mình nó sắc lại nha các bạn, sắc bớt lại. Khi mà các bạn thấy cái nước này của mình nó sệt lại là được đó nha các bạn. Một lát nữa các bạn sẽ nêm lại coi nó vừa ăn hay chưa nha. Các bạn muốn cái màu nó đẹp hơn ha, thì các bạn sẽ cho cái phần tương cà này nè các bạn, cho vô thêm ha. Tại vì mình thấy nó hơi nhạt các bạn, mình sẽ cho thêm 1 muỗng nữa các bạn. Cái tương cà các bạn để vô để tạo cho cái màu nó đẹp hơn thôi. Bây giờ mình sẽ nêm lại coi nó như thế nào nha các bạn, nó vừa ăn hay chưa nha. Nó còn hơi lạ các bạn. Giờ mình sẽ cho muối ha. 1/3 muỗng muối nữa các bạn. Mình sẽ sử dụng cái muỗng nhỏ nữa nè. Và 1 muỗng nước tương ha. Bây giờ mình sẽ nêm lại coi nó vừa ăn chưa nha. Dạ thì nó đã vừa đó các bạn. Khẩu vị gia đình mình thì đã vừa, còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha. Đó, các bạn kho như thế này nè, các bạn đẩy lửa lớn nha, để cho nó cái nước của nó mau rút đó các bạn.
Rồi bây giờ cái nồi cái chảo kho nấm bào ngư mình kho khô á, thì giờ nó cũng đã nước nó đã kẹo lại rồi đó các bạn. Các bạn thấy nước nó sệt lại ha, nước rất là ngon luôn. Cuối cùng tiếp theo mình sẽ cho hành vô nha các bạn. Đó, các bạn để cái tắt bếp thì mình sẽ để hành vô, cho cái hành của mình nó còn xanh nha các bạn. Nhưng mà hành nó lúc mà cái chảo của mình nó nóng á, thì cái hành của mình nó cũng đã chín rồi. Gia đình các bạn nào mà thuần chay á, không có ăn hành với tỏi thì các bạn có thể thay cái hành này bằng hành boro nha. Đó, các bạn để hành vô nhiều thì nó rất màu thì nó bắt mắt ha, nhưng mà rất là thơm các bạn. Cuối cùng thì mình sẽ cho ớt lên nha các bạn. Ớt thì mình không có ăn cay được nhiều, cho nên mình để ớt để dành trang trí thôi các bạn, trang trí lên cho nó đẹp. Nên thì các bạn để như vậy thì ớt mình nó sẽ không có cay, các bé nhỏ nó sẽ ăn được ha. Cho cái màu nó hấp dẫn hơn đó các bạn. Để về thì đến đây cái món nấm bào ngư mình kho khô thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Thanh Cooking. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo nha. Các bạn thấy những cái miếng nấm của mình nó thấm hết gia vị các bạn, nó rất là hấp dẫn luôn các bạn. Nấm thì nó hơi dai dai nha, nó mềm mềm, ăn rất là bắt luôn các bạn.